Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Chúng ta nên lựa chọn những cây đang xanh tốt, phát triển khỏe mạnh. Khi những bông hoa trên cành đã không còn, là lúc để các bạn tiến hành nhân giống cây. Và những phần không có chứa mầm hoa thì chúng ta sẽ không sử dụng được. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và phần này có chứa mầm cây nhỏ. Chúng ta sẽ sử dụng bột quế. Các bạn bôi vào đây. Bột quế sẽ rất tốt để giúp cho cây được kháng khuẩn khử trùng. Và phần này sẽ được khô lại một cách tự nhiên nhất. Các bạn chỉ cần sử dụng một tép tỏi duy nhất. Tỏi có tính kháng khuẩn khử trùng và nó giúp cho hoa lan được phát triển cây nhỏ rất nhanh. Chúng ta sẽ cắt nhỏ ra. Sau đó các bạn sẽ cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sẽ để trong 30 phút để các chất dinh dưỡng sẽ được hòa tan vào nước. Và cành hoa này các bạn cần cắt lại một lần nữa để vết cắt nó sẽ không bị dập. Sau đó các bạn sử dụng một cây nến. Và cách làm này để bảo vệ cho vết cắt không thấm nước. Phần này sẽ không bị nhiễm khuẩn. Sau 30 phút, khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, để lọc vỏ cặn. Và hãy đặt cành hoa lan vào đây. Cho nước này vào. Các bạn sẽ để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được phát triển và được một cây nhỏ rất nhanh. Sau đó lấy cành hoa lan ra. Các bạn sử dụng bút cắm hoa.
các bạn sử dụng nước lọc. Nước sẽ được miếng mút này hút lên để giúp cho cành hoa luôn giữ ẩm. Đặt cây hoa lan ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Kiểm tra để thêm nước ở đây. Sau đó đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Kết quả, sau 4 tuần, hoa lan đã được phát triển trên cành hoa. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được phát triển. Một trong những cách rất đơn giản, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển nhanh hơn trên cành hoa. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ tương tự như một nhà kính thu nhỏ. Độ ẩm được duy trì tốt và hoa lan của chúng ta nó sẽ được phát triển rất nhanh. Đến giai đoạn này, các bạn hãy thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Và mình sẽ tiếp tục đặt cây hoa lan vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Cây nhỏ đã được phát triển lên. Nó tương tự như một nhà kính thu nhỏ, góp phần giúp cho cây nhỏ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Cây hoa lan nhỏ đã được phát triển và đã phát triển ra được chiếc rễ đầu tiên. Cây đã rất xanh tốt và đã rất khỏe mạnh. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, bạn sẽ rất dễ dàng để giúp cho hoa lan phát triển cây nhỏ nhanh và dễ hơn. Và bây giờ các bạn hãy tiếp tục để vào vị trí cũ. Kết quả sau 2 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển rất tốt trên cành hoa. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho rễ cũng sẽ phát triển được nhanh hơn. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách và trên kênh có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Một trong những phương pháp rất đơn giản. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ trồng lại để giúp cho hoa lan được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Với những cách làm này, chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn. Khi các bạn đặt vào thì nó sẽ tạo một môi trường nhà kính, giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh từ cành hoa. Mình sẽ trồng lại cây hoa lan này bằng vỏ thông. Các bạn cho thêm một ít rêu vào. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.